pour beaucoup, c'est le voyage d'une vie. 自从我加入 WBG 以来，确实在对战 BLG， 不管是 BO3 还是 BO 的对局中，我们都是经常去输掉比赛。然后我觉得对面的选手风格是有点克制我们这边的，然后也在这方面吃过很多的苦头。这样的比赛里面相遇，说明我们两支战队都是非常有实力的 LPL 战队。去年输掉半决赛之后，就觉得非常失落吧，然后也有一些遗憾。我希望我们 LPL 带来一个冠军，弥补去年的遗憾。我觉得去年输也是非常可惜吧，就到现在我都记得，就每个操作的画面，就感觉那时候我个人状态其实不是很好吧，就队伍其实整体都是非常好的。去年输掉比赛一瞬间，我觉得 LPL 冠军对于我远远不够，就我还需要一次世界舞台证明自己。我赢得过 LPL， 赢得过 MSI， 但现在我只想在世界赛上证明自己是最强中的。Hôm nay kiểu nói tiếng Trung tùng ác. BLG 其实交手过这么多次的话，其实我们对于应对他们，其实还是有自己的一些想法的。我认为我们这次面对 WBG， 送他们一个9-0。Đợt một lời nhận xét để kiểu biết Lucen. 很多次， Này khó rồi. 这次也不会例外。虽然你们在 LPL 击败了我们无数次， Nhưng mà tôi đáng tin 最重要的胜利会属于我们。 Thì WBG thăng cấp bị BLG 6-0 á. Tính hiệu suất BO5 cả năm và bị BLG 6-0. Cũng giống như năm ngoái á, nhưng mà năm ngoái vào chung kết thế giới lại thắng, nên là cũng hơi 我和李都倒在过世界赛决赛的舞台上，所以不管这一次我们谁进入到总决赛， năm ngoái WBG cũng trong giải nội địa thua BLG rất là nhiều luôn á, nhưng mà chung kết thế giới thì họ thắng. Une seule équipe peut poursuivre son rêve. Et seul le temps nous le dira. Bonjour Paris! Bienvenue à la Dinas Arena!
Et finalement, sur la top lane, Freeze! Et en face de lui, căng dữ vậy. Team bình thường mấy hôm đánh giải nó hay mesdames et messieurs, pour une équipe kiểu là kiểu trong trạng thái không nói gì bất cần đời ấy. Hôm nay làm content này sao giống quan điểm đấy. une place ultime pour aller réclamer le titre de champion du monde. Alors, pour vos demi-finalistes, faites un maximum de bruit pour Ý lên trên lại đầu quá lạnh quá. Thấy thằng nào cũng bảo khác luôn đấy. Ladies and gentlemen, welcome back to Worlds 2024. It is time for the semi-finals. The LPL and the LCK are destined to meet for the Summoners Cup a week from now. But today, we're going to find out which one of these LPL teams gets to carry their region's banner forward to that final fight. Exactly, it's going to be massive stakes on the line for both of these teams, both so hungry for a chance at that world title. But for Weibo, it is very much an uphill battle. 8-1 this year against BLG. They now have to climb an absolute mountain, take on Titans, if they hope to get themselves once more into that final spot. Yeah, I believe it's even 10-1 if you count their best of 3 in spring, and it's 8 straight wins here, with those 2 wins in a row, in that last best of 3 they played, and then back-to-back 3-0s. BLG has been dominating Weibo. Well, we talk about climbing mountains, but the journey of 1,000 miles begins with a single step. Weibo bên đội xanh, BLG đội đỏ. Bàn Silas xeo hưởng một chơi hầu hết xeo hướng tới chất tướng Pháp Sư. Có đánh Zone, có đánh Chitana. BLG thì gần như là con aura của họ, đội xanh cái đội đỏ họ đều ban đi Oriana của Xiaohu rất là hợp lý. Xiaohu thì thật sự là đánh Oriana đi ôn kèo mà thật sự là đều có lợi thế. Đối đầu với ai đó tôi quên rồi, cho là toàn những kèo khó và gần DK đối đầu với mỗi DK thôi. Ban cho mình là Rakan của On. Ace của BLG cũng ban đi. Rồi toàn những chất tướng mà đội xanh nó sẽ hay ban những chất tướng mà mình không có đánh á. Rakan mình không đánh, Salat mình không đánh, Ace mình có đánh nhưng mà có lẽ là nó không thuộc ban pick. Đội đỏ AC ở slot 1-2 nó rất là phiền. Maokai của Tarzan cũng bị ban đi, ngắm vào vị trí Tarzan là người chơi tanh rất là nhiều, thả Zone cho vị trí của Xiaohu. Xiaohu có đánh Zone nhưng mà dám thả. Có cặp cho mình là Zone Sezoni. Việc ban Maokai cái này thì họ có lẽ sẽ là hướng tới Sezoni rồi. Sezoni Zack Kaisa hay là Sezoni Zack Smolder. Ra là Sezoni rồi, nó ban Maokai cái này chắc chắn là pick Sezoni rồi. Bên kia chỉ có thể đánh cho mình đó là Rumble, Scanner mà thôi. Chắc chắn đánh Lila chắc mai thắng. Scanner được pick chứ không phải là Sezoni. Vậy thì sẽ có như nào đấy? Kalista, pick cho mình cặp Kalista trước. Chắc chắn tự tin của mình có rất là nhiều chất tướng. Kalista, Reata thì đấu với hai chất tướng đấu sĩ bên kia hợp lý. Nhưng mà có SD đối đầu với Kalista, nhưng mà SD sao đánh Kalista? SD là đi đường đúng khó lắm á. Phải pick cho mình là rồng đúng không? Pick rồng để lấy chất tướng pháp sư cũng như là đi là một kèo ok đối đầu với con Zone. Nhưng mà vấn đề đó là không có AP. Mà vẫn là pick Smolder cho vị trí của cây này, hầu hết là thả Zone này đều là pick rồng để đi. Cái này thì nói chung là đầu game đè được á, sâu một mình có thể gánh nhưng mà kiểu về sau các bạn sau một là rất là khó đánh luôn đấy. Nhưng mà đối phương cũng chất tướng như kết hợp với con Zone rất là tốt, kiểu CC lại cho con Zone chiều cuối như kiểu là Maokai, Sezoni, nói chung là kiểu chỉ cần có CC thôi để con Zone nó rửa thì con Zone đánh nhau ở sâu một đánh được.
And that's going to be Knight's recipe for success here in game number 1 of this semifinal series. Chắc I want to để see nhỏ what hơn Brain's đấy. recipe for success is though into this Jax, because he's been most confident on things like the Renekton, the Gnar, and these kind of things. But already K'Sante banned away. I imagine Bàn thì mình là cây Sante, nhưng là hiện tại là không có AP. Bàn rất là hợp lý rồi, cây Sante tứ đồ với Jack, vẫn còn đó là chất tướng Sezuni cũng như đó là Poppy trong tay của Tăng Răng. Sezuni có lẽ sẽ không cần ban đâu. Gna của Braid một chất tướng họ sử dụng rất là nhiều. Không có Gna lại không biết là Weibo Gaming sẽ gặp vấn đề gì đây. Weibo Gaming hiện tại là rừng của họ hầu hết là đánh tanh, nên là mặt phối hình nó sẽ gặp vấn đề. Họ không có đánh Lilia trong trường hợp thế này, trường hợp này đánh Lilia rất là mạnh. Hoặc là đánh những chất tướng như kiểu là có lẽ sẽ đánh Sezuni mà thôi. Hoặc có lẽ sẽ là Sezuni Rumble. Những chất tướng cảm thấy hoặc là Sezuni Gragas, Sezuni Gragas cũng là hợp lý nhất rồi. Sezuni Gragas, Sezuni Mafai. Cái xa, chất tướng AP bị ban đi rất là nhiều. BLG sử dụng chất tướng gì đây? Liệu là một đội hình không có chất tướng phép hay chăng? Không có Rakan, không có Zik, không có Kaisa, rất là khó biết có thể pick ở đây. Varus ở đâu với Kalista. Vậy thì sẽ là hướng tới cho mình đó là Varus Nico à? Varus hay Meringer. Có lẽ sẽ là Varus hay Meringer mà thôi. Đánh một đội hình rất là tập trung các bạn đi đường. Varus đi đường, Jack cũng như rồng cũng như là cái tướng đi đường mạnh. Scanner là cái tướng ăn mục tiêu ổn. Có lẽ sẽ là đội hình mà phía BLG hướng tới. Một đội hình rất là tập trung vào đi đường. Đánh được nha. Jack, Smolder, Varus hay Meringer. Này Hamburger chắc rồi nhỉ? Cái thế Hamburger quá rõ luôn. Weibo Gaming các bạn là pick được gì? Đẹp nhất thì có lẽ sẽ là Sezuni, không? Poppy và Rumble. Rumble pick được tại vì họ chất tướng rất là khó, rất là ít cơ động. Scanner cũng như là con Varus. Nhưng mà hiện tại là không có CC, cảm thấy con Rumble rất là khó đánh luôn đấy. Cảm thấy đẹp nhất vẫn là Gragas. Gragas Poppy vẫn là đẹp nhất. Bắt buộc phải Gragas ở đây nhá. Con Rumble nó không có đẹp. Đội hình mình đánh rất là không đi đường ấy. Mình rất là bị áp lực ganh, mình biết Rumble là kiểu cái con Jack với con Scanner này nó ganh mình đúng vào đi luôn á. Poppy top và người lửa. Mà người lửa Brand kết hợp với Reta có thực sự thức tướng không? Và có cho mình là Varus Nico rồi. Nico support được pick chứ không phải là Hamburger. Nói chung là hiện tại con Nico support cấu đội hình rất là đẹp á, đi đường rất là mạnh. Vấn đề của con Nico support đó là cái khả năng cánh của nó, khả năng nói chung là rất là khó vận hành, không phải dễ vận hành. Nhưng mà đối đầu với chất tướng đối phương thì game đúng free rồi đó. Đối đầu với Rata, đối đầu với người lửa, Weibo Gaming thực sự là win không? Cái game này đúng kiểu speedrun luôn đấy. Game này giống kiểu bị speedrun á. Mid thua, top thì bin đánh Jack sẽ chắn đầu game thắng được. Có Jack đầu game không? Kiểu đi Poppy auto thắng được á. Kiểu có Poppy nó phải đánh King VGL thì mới thắng được. Chứ kiểu Kalista đi với con Nico Varus là không đi được luôn đấy, không thể nào đi được luôn đấy, không có cơ hội đi được. Xong rồi mid rừng của bạn còn yếu hơn nữa. Bắt buộc phải đổ đường sớm, mà đổ đường sớm thì đối phương cũng không quá sợ. Vấn đề của BLG thì với việc là pick Nico ở đây thì có lẽ ngày mai chúng ta cũng có thể sẽ thấy Nico trong tay của vị trí của T1 mà thôi. Tại vì cái chung kết thế giới này thì hiện tại là chỉ còn 4 đội. Nên là cái độ trên của mình, nhưng mà cái độ trên của BLG ở nhánh trên nên là họ chắc chắn là sẽ trên với Genji cũng như với T1. Và cái con Nico này thì chắc chắn là Genji không bao giờ đánh rồi. Thằng có tên ra cao không vậy? Không có chơi, mai chơi. We've seen how strong their tempo has been, playing off of these tempo leads, and Weibo haven't been able to control them any time they've faced up when they start to play their fast-paced game. And especially when you're talking about trying to control. Chào này bên phía cái đánh kiểu gì? Phải swap đường, bắt buộc phải swap đường. Varus Thiên Thạch, Nico Thiên Thạch, bắt buộc phải swap đường. Xong rồi đầu game đánh không lại tại vì người lửa Reta sẽ tới đầu game rất là yếu zone này nữa. Đối phương chiếm cái bụi mid trái, xong rồi bắt bạn phải đi đường. Thậm chí là vô bùa xanh bạn cắm mắt tùm lum các kiểu, xong rồi bắt bạn phải đi đường. Xong rồi đi đường thì chả biết là cái đội hình này vận hành kiểu gì nữa. Nhưng mà ngay cả khi đổi đường được thì cảm thấy nó không có đủ có lợi thế. Trừ khi con Kalista Reta bạn phải đánh King và CL ấy. Kiểu Kalista Reta mà thắng được Varus Nico, nói chung là có cơ hội thắng được. Nhưng mà rừng của bạn chắc chắn là không phải người lửa.
Và chắc chắn là WBG chắc chắn là không thắng rồi. Mai thắng, cái kèo này mai thắng. Cái kèo này Varus đánh Nico đánh dễ lắm. Nó cầm hai cái thiên thành xong rồi nó cái lực. Xong rồi game này xem WBG gaming nó hiện như nào thôi. Nhưng mà nghĩ không đổi đường rồi đâu, tại vì đội hình đầu game nó yếu quá, đối phương áp lực vào cái mid trái, bụi mid trái là mai đổi đường luôn á. Giờ lại không vào đất nhịp điệu, quá, what the fuck? Đây là cái logic gì sẽ vào đất nhịp điệu? Vào đất này chỉ một là thiên thạch hay là mưa kiếm thôi. Đi với Nico thống nghĩ cái thiên thạch value hơi cao á. It's a tough task for sure. Also, one thing that I normally look at when I see Poppy locked in, I see, oh, how much value are you going to get across multiple different channels? Mà đội hình nó không có sân phép quá nhiều. Nhưng mà bên đối phương thì chỉ có Poppy tanh được thôi. Nhưng mà làm thế nào để WBG mình thoát được cái đoạn đầu game thì thật sự hơi khó nói. Cái đoạn đầu game kiểu sọc không nghĩ tới là WBG mình chơi kiểu gì luôn đấy. Mid kiểu đứng trong trụ có khi khó luôn đấy chứ. Kiểu zone này là chất tướng đi với Smolder rất là cần canh. Người lửa thì cũng rất là cần đầu game giúp. Kiểu vòng số 1 nó rất là chậm. Người lửa thì cái vấn đề của nó chỉ đơn giản là vòng số 1 nó bị lỏ thôi à. Nên là người gánh đầu game thì có lẽ sẽ là Poppy hoặc là Caleta hoặc là đổi đường. Mà cảm thấy đổi đường chơi game bình thường không có quá nhiều lợi thế ra đi đường tới phía BLG thì cái đội hình của họ nó phối vẫn đẹp hơn so với đội hình của bên phía của WBG Gaming. WBG Gaming sẽ phối đẹp hơn khi mid top rừng của họ rất là mạnh nếu mà đầu game không thua thiệt quá nhiều. Mid top rừng nhé, mid top rừng. Nhưng mà đấy là cái mà khi bot của bạn chịu được ấy, bot thì cái cào nó PK vượt cờ bắt buộc phải xuống bot, bắt buộc phải xuống bot đánh nhau, bắt buộc phải xuống bot PK. Thì họ không nghĩ là cái đội hình bên phía WBG Gaming chơi đâu. Kiểu nếu mà bot của bạn là những cái kèo nó an toàn hơn hoặc là những cái kèo nó healthy hơn đứng farm với nhau thì ok, bạn với cái đội hình này bạn đánh mid top rừng rất là hợp lý. Mà cái kèo này nó quá là PK và không thể không PK. Cái đội hình bên phía WBG Gaming được đánh giá là không biết chơi cái gì luôn. Ý là cái Caleta xong rồi kiểu đánh kiểu tự chơi ấy, nó hơi bị lỏ. Chả phải tự chơi nữa. Họ gặp cho mình là Varus Nico á, có lẽ họ nghĩ họ chỉ đơn giản là gặp những con cute như kiểu là Ezreal hoặc là Varus Tanh hoặc là những con tung tanh gì đó mà thôi. Không nghĩ tới những con như kiểu là Varus Nico. Cái pick đội hình người Brand không rồi Delta không có kiểu pick đội hình tà pháp sư xong rồi gặp con Nico Varus khó. Tổng những cái này speed up rồi vậy. Game này kiểu nó rạch cái 10 phút xong game đấy. 10 phút là muốn game sau rồi. Tôi mơ là với zone AI hơn. Nhưng mà mình không dùng từ hơn mà mình dùng từ đó là chất tướng mình sẽ phát huy như thế nào, mình đi đường kiểu gì. Đầu game cái kiểu đi đường của con zone trong cái cào Smolder này nó rất là cần giúp, kiểu rất là cần một con nào đó tác động khi ở wave thứ 3 hoặc là wave thứ 4. Kiểu bắt buộc phải ra, nếu mà không ra thì con số 1 là chắc chắn nó thuộc về con rồng. Nhưng mà từ đó đổ đi thì con zone bắt đầu đi đường được. Rồi có những cái tham minh rất là cụ thể. Nếu mà không giúp ở wave 3 4 thì là con rồng nó sẽ gánh mục tiêu rất là mạnh ở con sâu đầu tiên. Còn lấy sau thì con này sẽ lợi thế hơn nhiều. Nhưng mà lợi thế hơn trong khi cái trường hợp đó là support vào rừng của bạn phải có những chất tướng CC để bạn có thể dùng chiêu cuối dễ. Cái chất tướng của bạn là người lửa Vedata thì cảm thấy nó thua thì thua hoài luôn á. Cái này mai đánh kìa. Ý là toàn trò lò, chỉ có cái kèo top là tốt cho vị trí của WBG Gaming thôi. Kèo top rừng của họ rất là tốt. Họ chắc chắn sẽ có lợi thế kèo top rừng. Nhưng mà để BLG có một cái kèo bot quá thuận lợi với cả mid quá thuận lợi thì nó hơi cái khả năng speed run rồi. Nhưng mà nói chung là đi đường hồi xong con số 1 phát là xong endgame luôn này. Kiểu cái đơn giản là vòng số 1, vòng số 2 phát là xong game luôn. Nếu mà không đổi đường được thì kéo dài được lâu hơn tí thì vẫn xong à. In favor of the grub specifically, or is it mostly just all about the PvP?
I think it's a little difficult because on one side you've got a Smolder, right, who's like, hey, I want to try and hands off, so even sneaking like one dragon away in the early stages in favor of like a group trade, I think actually favors BLG. But you also have a Jax on the opposite side that if you can manage to sneak away like 4 to 6 of these grubs, works out spectacularly for him in the matchup that he's in. So I think it is definitely. Cái xin lời 4 nâng hay kỳ vậy. Auto nâng 2 nhé, tại vì 2E nó sẽ liên tục bãi chim với việc 2E. Chứ 1E thì bà phải đánh tay một cái nó rất là lỏ. If you can be trading objectives, as a team with Smolder, I think you are always feeling really, really happy. I'm going to be so interested to see how quickly Knight can get. Cứ 2E tí chứ. I'm expecting him to play grass. That has become very, very standard. It feels like, especially in. SQ thì nó giảm cooldown nhưng mà level 4 thì cái giảm cooldown nó không có tí value luôn á. Để bắt đầu nói chuyện chuẩn bị vòng dừng rồi một đầu kiểu các thứ rồi. Đâu để xem đội hình Weibo Gaming được kiểu gì. Chắc chắn là vô game phát là thấy bên phía Weibo phía BLG chắc chắn nó chạy hết về mid trái đấy nhá. Cái đứng chiếm hết bụi này bụi kia chiếm hết rồi. Và cái còn vào đất bước kiếm quy vào có người biết đối phương đang kem đánh kiểu gì đây, không chiếm bụi mid trái bên phía BLG hoàn toàn có thể đổi đường, Weibo Gaming hoàn toàn có thể đổi đường, không chiếm bụi mid trái từ phía BLG cần phải đánh chiếm bụi mid trái chứ, rất là cần đánh bụi mid trái. Thế này đối đường free rồi, mong sao đội hình này đổi đường thì cảm thấy bên phía BLG vẫn có lợi thế. Kiểu đội hình từ bên phía Weibo Gaming rất là cần đổi đường á, đổi đường thì mới chơi game được, nhưng mà đội hình phối này đổi đường cảm thấy nó không có value tại vì là kiểu vẫn là khó rồi, đội hình họ rất là khó để đối đầu với đội hình pháp sư bứng người lửa và Rayata, gặp pháp sư đó là Varus Nico với Varus dòng các kiểu thì chẳng biết đánh kiểu gì đó nữa. BLG hơi chill nhỉ, có lẽ nó không đoán rằng là đối phương đổi đường à? Hơi chill. Màu, có sang màu nó thành lỏ luôn rồi. Giving Knight a ton of CS on sides, getting Bin under control, so I think it's just a good call overall. Yeah, I agree. I mean, especially when there's a champion like Brand on the other side, like one piercing arrow plus, a W or something like that from Knight can push him out completely. But we are going to have a lane swap. Yep, you're going to see the lane swap coming to life now as Crisp and Bin both hanging around the mid lane. And I like the point that you bring up, Azael, about the Brand, because you've got the Brand there, you've got the Renata in the support role. The only person who's able to shrug off these piercing arrows đổi đường nhưng mà không lao vào bùa đỏ, rất là sợ khả năng một đánh nhau từ vị trí của BLG, tại vì bên Weibo Gaming không biết đổi đường rất là hợp lý. Đổi đường cái này là hợp lý nhất rồi mọi người, tại vì là một bạn đánh không lại bắt buộc phải đổi đường kiểu là kiểu này, đổi đường kiểu không vào rừng bờ đỏ đối phương. Nhưng mà đổi đường kiểu này thì Bin bắt đầu thể hiện sự khó chịu khi đây là một con rắc. Weibo của mình cút rồi, đánh cái gì đã? Cút. Giữ rồi, băng trụ giữ rồi. Đánh cái gì đấy? Đánh được không? Người lửa không lên băng trụ, tại vì đầu game mất bổ đỏ rồi mà làm sao mà lên băng trụ được, phải tự băng trụ. Poppy Rayata phải tự băng trụ. Còn Rayata ở đây nó vẫn chưa về à? Làm sao? Bạn là Bin cứ thật sự là phải tới đây như kiểu đấy không? Nhưng thì xử lý ổn từ phía Weibo Gaming ép được vị trí Bin ngoài vùng kinh nghiệm. Người thật rất là thọt, ở đây sẽ là vị trí của Bin. Tele xuống dưới, vậy thì Bin sẽ quay trở lại khi mất áp lực của con Poppy rồi. Poppy ở đây thì hơi khó để có thể băng trụ Poppy level 3. Biến để giữ máu tốt từ vị trí của Bin, nhưng mà có lẽ sẽ băng trụ tiếp theo hay chăng? Không, có lẽ là vị trí của Crispy để có cho mình cứu cánh. Có lẽ sẽ tăng vào QE. Bin vẫn hit được kinh nghiệm. Rất là khó được tìm đến này. Đứng hai trên đường trên vẫn giữ thế rất là tốt. Người làm tốt hơn hơi khó nói. Vị trí Poppy sẽ ở vị trí tốt hơn. Được, bài đài. Thổi đài quá tốt. 3 turret shots for nothing. Now we'll see if BLG can get something back on the other side of the map. Breathe. Going to be under a little bit of pressure here. Rồi, tốc biến bùng rất là nhiều tài nguyên. Đây là cách đai trụ chứ mọi người, nhưng mà bên phía BLG hơi lỏ rồi. Đai trụ hai bên đều lỏ đấy, hai bên đều cực kỳ lỏ trong việc đai trụ luôn á.
xử lý cái pha đầu tiên thì tốt rồi, thấy BLG khi tốc biến E để lấy máu Bobby, nhưng mà kiểu mọi người đừng bị một cái là giết luôn á, kiểu đai trụ đừng có giết luôn á, tại vì bạn có rất nhiều thời gian mà làm gì có ai có thể cover cho con scanner trong pha vừa rồi đâu, nên là mình có thể đánh 2 pha, chỉ có scanner tốc biến vào te tranh trụ tanh 2 cái hoặc là 3 cái xong đi ra xong đội khác vào tranh trụ là được. Thì cái pha thứ hai, pha có Bobby đứng lại thì gần như là chết chắc rồi. Hai bên băng trụ đều hơi cute nên là cảm thấy vẫn là hòa. Nhưng mà BLG bắt đầu thiện tốt hơn rồi, Kalista chuyển đến đường trên chứ không phải đi xuống đường dưới, rất là hợp lý. Tại vì người đi đường trên, người nào ăn được quê lính đường trên thì sẽ có lợi thế, nên là họ dùng một cái đó mindset đó là dùng chuyển tài nguyên hoặc là dồn tài nguyên cho Kalista hơn là dồn tài nguyên cho Bobby. Kalista đi xuống đường dưới thì sẽ bị rất là thọt. Rất là hợp lý từ phía Weibo Gaming. Nhưng mà cảm thấy ở cái thế trận hiện tại BLG vẫn đang nhỉnh hơn. Xiao đi đường quá tốt hơn trong kèo đối đầu này mà thật sự là farm bằng luôn. Thì cảm thấy hiện tại là bên phố Gaming mạnh hơn đấy chứ. Bình thường con rồng nó sẽ gánh số 1 đó, nhưng mà ở cái thế trận này thì con rồng Mai gánh số 1 rồi. Cái thế trận mà con Zone back về lần đầu tiên có cho mình đó là giày cuồng nộ thì chắc chắn là Mai gánh rồi. Rồng này hơi cute. Thì cái đi đường của cái này nó rất là an toàn luôn á. Trong kèo cần đèn đường như thế này thì có lẽ là cái này thì tốt, không tốt, hoặc là Xiao thì cái này thì con rồng nó trừ 1 rồi. Đầu game chắc chắn là ám cả. Đánh con rồng cái này thì không nên đánh á. Đánh con rồng đi với cào Zone xong rồi người lửa Delta kiểu này không có tí áp lực gì luôn. Đây có liên quan đến mấy level đầu con Delta ra mid. Ở level 1 họ không có để ý, ở cuối mid nó ảnh hưởng đến cái gì. Dồn tài nguyên vào khu vực sâu. Rất là khó đánh luôn, tại vì Xiao mạnh hơn cái này rất là nhiều. Để khu vực đường giữa ở quay 6 phút, bắt đầu tranh chấp những cái nhưng mà người lửa đối phương đã ăn cho mình thậm chí là 2 con ăn xong rồi đấy chứ. Nào, cuối cùng mình đánh ác, ăn 2 con rồi chạy, đối phương dồn 6 người mà phải chạy. BLG giống cút rồi đây. Ăn chỉ là một con sâu mà thôi, nhưng mà có cho mình là cái mầm hồi phục từ vị trí của Nai. Thấy BLG cút rồi, làm gì đấy? Ý là di chuyển ra là đúng á, nhưng mà không đánh cái thế gọi là tất cả di chuyển sang á. Nhưng mà vẫn mở được vào vị trí của cái Weibo Gaming ở đây, sao cái Weibo Gaming ở đây không chạy đấy? Tự nhiên đứng ở đây PK vậy. Mất 4 spell từ cặp boss của Kalista. Nhưng mà đổi lại đó là con Poppy của họ sẽ có cho mình những cái sách trụ không vào đường dưới. Poppy ăn 2 sách trụ. Nên là cái thế của họ cũng kìa. Cái thế bây giờ đáng lẽ là ba đất ở được khu vực đường dưới, Nico chuyển sang thôi ấy. Nhưng mà kiểu đi chuyển sang để lấy lợi thế cho con ba đất thôi chứ không thể nào đánh trâu được rồi. Thì đầu game không xử lý đúng thì thế BLG không bắt bài đổi đường, xử lý trong những kèo đấu đổi đường cũng không có quá nhiều lợi thế. Cái này thì có một kèo đấu thật sự là thua thiệt, đánh kiểu này là thua quá nhiều luôn đấy, không phải thua nữa rồi. Chắc là liên quan tới là một con Delta ra mid gì đó. Đấy là Mai thắng. Đi chuyển tiếp tục là dồn và đất ăn được 2 sách trụ, Poppy cũng ăn được 2 sách trụ. Đó, đây là phá đất đó, đây là Nico mà. Cái này là Kalista không có spell, BLG đang đổi đường, BLG đang một đội hình đó là all in vào cái quê lính của Kalista xong rồi cho rắc tele lên trên. Poppy có tele có thể cover nhưng mà làm tốt nhất thì có lẽ sẽ là đai được. Kalista level 6 không biết đai được không? Hơi khó để đai nha. Hơi khó để đai. Có cho mình tele vị trí của BLG. Mà có lẽ phải lộ luôn khi quay đường trên rất là áp lực. Bin tầm này phải tele lên đường trên rồi. Thì gần như sẽ là lỗ hơn cho BLG, nhưng mà không, BLG đang muốn dùng rất là nhiều tài nguyên để có thể đai trụ là sao? Theo Hu đang có lợi thế, theo Hu chỉ xuống dưới, BLG dùng cút đấy. Mình đánh rất là giữ thế. Nhìn vào cái trụ BLG cần phải tele lên. Để ông BLG làm gì đấy. Cái lợi thế của họ vào rồi có lẽ là khi là kéo được một ít tham minh mà Xiao thì cũng được dưới, nên là khu vực mid cái này sẽ đỡ hơn hay chăng? Chỉ còn cho mình một sách trụ. Người lừa đã có mặt ở đây, nhưng mà sát tướng này sao áp lực được? BLG spending a lot of time down there again means Breathe is getting further ahead. Yes, Bin to TP towards top, but not before he lost an entire wave and another plate went over to Breathe. So Breathe is now at 550. Cái con vắt Delta của BLG nó hơi cute á. It's not really because of individual outplays, it's because of the lane assignments, because of where they're moving him on the map.
Ăn cho mình con rồng để đối phương xử lý quân lính và bách về hết cho mình là áp lực khu vực đường dưới luôn. Ý là mình mạnh hơn thì mình đâu cần thiết phải dùng quá nhiều tài nguyên để ăn rồng trong pha vừa rồi đâu. Thế thì mình mạnh hơn là vì cái gì? Mình mạnh hơn nhưng mà đối phương để đối với boss xong đối phương về. Mắt tốt áp được trụ hay không? Trụ chỉ còn cho mình 800 máu và đất ta rất là thế có thể lấy trụ này vẫn còn cho mình mắt. Vẫn còn mắt tím rồi để chỉ còn rất là kinh nghiệm thì trụ này có lẽ sẽ mất mà thôi. Mà cảm thấy hiện tại tempo của bên phố cái BLG sẽ là tốt hơn. 30 giây nữa mốc sâu 2 của game đấu này sẽ ra. Và eo ở đây đang mất rất là nhiều thời gian để có thể lấy cho mình cái trụ một tả bản đồ. Vì thế BLG phải câu thời gian để eo đẩy xong cái trụ này xong rồi đẩy thêm một quay lính quay xe nữa. Xong rồi di chuyển sang. Nhưng mà làm tốt hơn thì sẽ bách về luôn và kêu đồng thủ dưới không. Eo đang giới thiệu đó là tao sẽ đẩy nốt quay lính này. Và có lẽ sẽ là bỏ sâu mà thôi. 10 giây nữa sâu sẽ ra. Di chuyển lên đường trên tốt từ vị trí của Kalista, tại vì Poppy có dịch chuyển và Poppy hoàn toàn có thể di chuyển xuống khu vực đường dưới hoặc là vị trí của Seoul chẳng hạn. Nhưng mà Seoul không di chuyển xuống khu vực đường dưới mà ra một cái thế đó là all in vào cái con sâu này. Eo chắc chắn là xử lý lỗ rồi. Eo không nên để quên lính xe như thế và nên cần nói chung là mình sẽ để quân lính để phía mình, xong rồi mình bách về ra sâu. Thế này thì đối phương 5 sâu còn đi rồi đánh cái gì đấy, còn mục tiêu của ở đây luôn. BLG đến phát. Nhưng mọi người có thể thấy là vẫn rất là xanh, tại vì ăn cho mình trụ một bản đồ mà. Nhưng mà cảm thấy game đấu này thì bên phía BLG cúp rồi. Mid top rừng của bạn thua hơi nhiều. Thua không phải hơi nhiều mà thua quá nhiều luôn đó. Thì bạn đánh như thế bạn không đánh mục tiêu thì đồng đội rất là thọt. Bắt đầu mở ra thế trận một con mắt còn quá chí mạng từ vị trí của Crispy đây mọi người thấy không? Những con mắt rất là chí mạng. Tại vì hiện tại là chỉ có Bán Kết chơi game được thôi. Rồng với Jack gần như là không chơi game được nữa rồi. Tại vì rất là thọt. Nên là họ cắm mắt không điền trong đường trên đâu. Cái ta không đép luôn. Cái ta bảo tao không đép luôn. Cái ta bình thường có thể đép phần này xong rồi dịch chuyển tất cả các thứ để đánh nhau á. Nhưng mà không đép luôn trong khi có hai cái mắt dịch chuyển rất là đẹp. Nhưng mà đã bị on phá đi rồi, on phá mắt dưới này. Hai cái mắt phá hết cả hai cái luôn. Nhưng mà để phá những cái mắt đấy thì bạn phải rất là tập trung á, bạn phải tập trung đó là con data nó di chuyển trong những cái phạm vi nào để bạn quét. Cái pha này mà có bắn một hồi xong rồi tự nhiên đối phương data bùng ra xong rồi tele sau lưng là cút luôn đấy. Tại vì tại BLG chỉ có Bán Kết đang chơi game mà thôi. Kalista liên tục lựa chọn những cái lối đánh an toàn, đó là không PK với con Bán Kết này và liên tục là chuyển sang khu vực của con Jack để có thể gọi là farm cũng như là ăn cho mình cái sách trụ. Nhưng mà cảm thấy lời hơn chắc chắn là thuộc về BLG rồi. Problem over here in the mid lane. Xiaohu trying to flash away and stay alive. Does barely get out there. Trying to use the fate seal to escape the Skarner, but the impale was too powerful, so Flash also had to be. Nico back về và solo trụ hợp lý rồi. Macro tốt từ vị trí của BLG. Tempo của họ rất là tốt. Đối phương có 5 sâu nên là đổi trụ rất là nhanh. Đủ cho này trong cái kèo đấu zone với con rồng này. Nhưng mà khu vực đường dưới mốc 5 sâu lấy luôn trụ rồi. Bên phía của BLG mình đánh tốt ác. Nhưng mà hiện tại cái gap AD vẫn có và lớp hiện tại vẫn đang rất là mạnh, 1 đồ rưỡi rồi, 2 cái mảnh sát lực. Nhưng mà về đội hình toàn AD thế này đối phương rất là dễ để có thể lên giáp mà thôi. Cảm thấy Weibo Gaming chắc chắn là được đội hình được đánh giá cao hơn. Đây là cái Tham minh mà họ sẽ đấm BLG như con đây rồi. Tham minh cánh. Rồi này cũng như Poppy thể hiện sức mạnh của mình. Jack với cả supporter tầm này thì có lẽ chỉ có thể nó đứng cạnh trụ nó băng lính mà thôi. Before he can really match up with Breathe in the 1v1. Yeah, you're looking at individual gold leads in this game right now. The largest one, 1.4k for Elk over Light, but Breathe over Bin is the second highest. Nhưng là cái game đấu này mọi người có thể hiện đó là cái khả năng dồn tài nguyên cho những người cần tiền rất là tốt. Ở bên thì liên tục dồn tài nguyên cho Kalista. Tại vì con Kalista đi đường với con rất là khó, nhưng mà họ vẫn cho con Kalista chơi game được, kiểu hiện tại vẫn đang chơi game được, mặc dù rất là thọt. Vì con Bán Kết nó lấy trụ nhanh quá mà. Từ bên thì dồn tài nguyên cho Bán Kết chắc chắn rồi. Anh sẽ rất là rõ ràng hiện tại đang hướng tới Oli nó cái trụ trên. Hiện tại Bin đã hồi tele pha vào rồi, Bin không có tele nên là không thể đép trụ được. Nhưng mà không có mắt tele eo gì ở đây để gây áp lực thì bên phía Weibo mình phải rút vào thôi. Là đánh láo rồi. Có lẽ biết Scanner không có ulti. Có cho mình 5 sâu đổi trụ rất là tốt từ phía Weibo mình. Weibo mình mắc ảo đấy. Thể hiện của họ đang rất là tốt luôn nhé. Cảm thấy ao trình bên phía BLG luôn đấy. BLG hiện tại đang rất là khó. Eo chuyển sang tốc R được vào vị trí của Tarzan nhưng mà mở được kiểu gì đây? Hiện tại khả năng đánh nhau ở sông của bên phía BLG làm sao mà đánh được? BLG cúp rồi. Lại cúp rồi. Em này cúp chắc được gì đấy.
13 sách trụ đổi với 12 sách trụ. Đây là game 23 sách trụ được lấy đi. Nhưng cái thế trận của bên phía BLG đang hơi cúc ấy. Họ dồn quá nhiều tài nguyên vào con đất. Nhưng mà kiểu dồn tài nguyên kiểu không gọi là cùng nhau xanh, nhưng mà gọi là mình dùng tài nguyên của mình để dồn tài nguyên cho đối khác. Nó không phải là mục tiêu ra mình đánh. This game had 23 total plates taken. It has been absolute turret crushing from both teams here. As the Herald started up by BLG. Thôi lá đợi xíu đến lúc pha này chỉnh lại được. Và nhìn team fight từ vị trí của BLG bên phía WBG mình có lẽ sẽ được đánh giá cao hơn mà không, nhưng mà cũng pha cầu máu quá tốt, tác rằng chỉ có cho mình 500-600 máu mà thôi. Giả vờ ăn mục tiêu để có thể cầu máu hợp lý từ phía BLG, nhưng mà tempo của họ bỏ ra cũng rất là nhiều. Họ không còn tele từ vị trí của Jack nữa. Zone này hiện tại đã có cho mình gầm suy vòng. Sao zone này không để trụ top mà lại cho một con Bobby Cute để trụ top? Là sao? Bobby phải xuống dưới chứ, Bobby có tele phải rất là pháo chứ đừng kiểu gì đấy nếu với Bobby bắt buộc phải ôn sâu rồi. Tại vì vào cái thế khó là đối phương là đội hình pop, nhưng mà vào cái thế bắt buộc phải ôn sâu, tại Bobby không hiểu sao không xuống được dưới. Đối phương ra đây chắc chắn là BLG hoàn toàn không đánh rồi. Jack không có tele, họ chắc chắn ra dấu hiệu đó là ra gây áp lực để Jack lấy trụ 2 gì đó mà thôi. BLG nhìn pha này nó đâu cần thiết, nhưng nói chung là BLG pha này hoặc thấy WBG nó mạnh hơn á, nên là không cần thiết phải dồn tài nguyên kiểu đấy. Bobby hoàn toàn có thể xuống vượt đường dưới và đánh kiểu 4v4 áp lực tele. Cái con này hơi lỗ. Của lính đường dưới lỗ rất là nhiều. Không ở sao thì đang rất là mạnh, nhưng mà không có cái thế để có thể tấn công trụ đường trên. Tại vì pha vừa rồi nếu mà đánh bình thường hoàn toàn có thể lấy trụ đường trên. Jack không có tele ở cánh dưới thì làm sao mà lấy được cái trụ đường trên được. Macro nó hơi kiểu không buffing ấy. Thực sự mà nó là không buffing, nhưng mà kiểu nó rất là an toàn. Kiểu nó cái pha macro từ 12 phút 16 phút vừa rồi thì những cái đội nó chọn những cái lựa chọn nó quá là an toàn luôn đấy. Quá là an toàn chứ không phải bình thường nữa rồi. Cái lợi thế của con Zone trong pha vừa rồi không có. Một con Zone gom suy vong dày cuồng độ đã có cho mình là tele, nhưng mà không đánh theo Zone. Hiện tại thì con rồng nó rất là dễ đét thôi, tại vì rồng có tele xong thì cái tham minh con này vào một đồ thì mình không bị áp lực nữa rồi. Hiện tại mặc dù cái trụ trên có thể mất nhưng mà cảm thấy vẫn chấp nhận được. Giống như đến khu vực đường trên ăn cho mình đó là con golem. Tại bên phía BLG cần làm đó là đợi rồng có số. Hiện tại khả năng đánh nhau của họ không còn nữa rồi, họ có thể cố máu mà thôi. Đối phương thì không có mở. Zone này Poppy với người lửa với data thì mở cái gì? Họ cần phải đánh chậm lại đến phía BLG. Cần phải đánh chậm lại. Đời này hiện tại đánh không lại. Chứ không thể nào đánh lại luôn á. Data một đồ, Zone này một đồ, người lửa một đồ, mắt đồ hình bên phía đối phương nhìn như bố mình vậy. Nhưng mà nhìn mấy ông BLG thì có thật sự là biết giảm tốc độ game đó lại không? Cái giờ này đánh nhau là cốt chắc á. Nào dùng đáo không sợ bị R à? Mình mắc rồi gì ấy? Là gì không vừa được trên. Cái cánh này chỉ đơn giản là một gây áp lực rất là dễ luôn á. Chạy ra lấy được cái trụ ấy, 5 sâu mà. Con rồng rất là yếu sao mà đấy. Rồng với sát nơ mà. À không, họ muốn di chuyển ra để lấy cho mình cái trụ 2, có cho mình bốc 5 sâu, không muốn gì không được dưới. Jack vẫn chưa đủ đồ để có thể tele. Cái BLG đép kiểu gì tele bốc 5 sâu, nhưng mà không có người lái sâu để có thể chịu những con sâu ra. Mấy ông người mình làm tháo cái macro thì nó đỏ thế vậy. Là con Jack ăn trụ luôn. Có Jack đồ như thế này nó ăn trụ luôn. Macro cái what the fuck. Cái pha vừa rồi thì gọi là an toàn chứ pha này gọi là cúc luôn cái chứ. He's only 200 gold up now after the tier 2 gold all goes into bin pockets. Elk's gonna take the tier 1 mid as well. Very very close. Đội hình ở cái timing vừa rồi lợi thế nó rất là nhiều luôn á. Nhưng mà có thể đánh cái thế như này luôn. Mình dùng 5 sâu của mình với cả một con sứ giả để hút cho mình một cái trụ 300 máu, trong khi cái trụ đấy đúng free cho con Zone này luôn á. Cái khăn có thực sự là giải được cái chiêu cuối của con Scanner không mọi người? Còn nhớ đâu có giải đâu ta? Also about 50 stacks away from hitting that critical point. I mean, at this rate, we might have him hitting his execution threshold before we get it. Hiện tại rồng chưa đủ số, Jack chưa có đồ, chắc chắn là không ra đánh nhau rồi. Mình có 2 rồng, kiểu ngu gì ra đánh nhau ở vòng 3 này, gặp bộ gió chứ.
That should not be the state of the game. We'll see. That's the spike they need for first blood, baby. If Weibo can accelerate this any bit further. Em cầm AD giải ulti áp chế được. Em áp chế được còn gì không phải được. Warwick xong rồi Mazaha vẫn là được bình thường mà. Tại vì có Stunner phòng không gặp trường hợp đến nhiều nữa cả. BLG with a nice pick from their AD carry to get on the board. I mean, that's 2 items completed there for Elk. He hits everything onto Crisp, and that guy is squishy. Deletes him off the map. Nhìn cái game nó cứ bị cay cay kiểu gì ấy. Dạ, con Jack comeback rồi. Con rồng vẫn đang ở vị trí rất đẹp. Tên này nghĩ là cái áp lực cánh của bên phía Weibo Gaming nó không thể hiện đúng ấy. Đời của họ ở cái tham minh cánh vừa rồi nó đúng lụng luôn á, tại vì con Jack rất là thọt. Rồi này của mình đánh rất là hay. Nhưng mà họ không có quá nhiều lợi thế, thậm chí là mất lợi thế luôn. Mình không đấm người ta như con thì thôi, chứ mình còn bị người ta đấm. Ở cái tham minh mình mạnh nhất. Rồng 2 đồ có full spell, rồng gió. Liên minh hiện tại 1/2 đỉnh ra. Opportunity to have like most successful finals in a row. It's 6 for both of them right now. There's a lot on the line here. There absolutely is, and I have really felt like Knight doesn't really get the respect that he deserves. Game đầu ai cũng cẩn thận đấy. Nói chung thì giải đấu mà cẩn thận là đúng. Nhưng mà cái này nó không phải gọi là cẩn thận, cái này giống kiểu gọi là mình đang vô một cái game mà mình biết chắc là kiểu mình không đang chơi game, mình chỉ đơn giản là mình vô cái đánh đấy. Ý là ở cái game Liên minh huyền thoại là làm gì có chuyện lựa chọn an toàn xong là thắng thôi. Mình cứ vô một cái game đấu giải xong rồi mình cứ lựa chọn nào an toàn là mình lựa chọn đấy thì làm sao mà được. Tại từ đội hình này con Jack người ta bắt đầu, nói chung hiện tại tham minh cánh vừa rồi con Jack rất là thọt, con rồng cũng rất là khó đánh. Nhưng bằng một cách thần kỳ đấy bây giờ qua được cái tham minh đấy. Vậy hiện tại là con rồng 208 số, đội hình của họ đánh có thể đánh không lại, nhưng mà họ có 2 rồng họ rất là dễ lựa chọn, không áp lực mục tiêu. Họ đơn giản là cứ dụ đối phương ra mục tiêu xong đối phương cứ bóc. Xong rồi mấy con Renata với mấy con người lửa gặp toàn pháp sư này thì họ cũng chẳng biết đánh kiểu gì. Renata với người lửa cả pháp sư. Mấy ông đánh rất là tốt từ BLG. Vị trí của họ rất là đẹp, tại vì đời của họ là pháp sư mà, nên là họ cần làm những cái việc họ cần làm. Dụ đối phương ra mục tiêu xong cứ đứng ấy bốc, cắm cái mắt tím ở đây bốc, cắm mắt tím bốc. Vị trí rất là hợp lý luôn. Nhưng mà đánh con này thì mục tiêu mình có thể mất, nhưng mà đối phương ôn nhiều mục tiêu, nhưng mà không sao, mất mục tiêu tầm này mai mất rồi. Lai mất rất nhiều máu rồi, mai ăn mục tiêu rồi. Giờ ra để bốc. Khó rồi. Đánh đội hình pháp sư rất là tốt từ phía BLG, hết cơ hội cho Weibo Gaming này. Tầm này chỉ có đợi mấy ông BLG lao vào sông chôn thôi. Rồi này tầm này không nên cương á, chỉ đơn giản là có máu thôi. Thả Nico W ra các kiểu để có máu. Cái W Nico nhìn thế mà phiền nhỉ? Nó có thả W ra để nó lấy tầm nhìn đấy, để nó bằng một cái mắt tím luôn đấy. Liên tục là giả vừa ăn rồng xong có máu, giả vừa ăn rồng xong có máu. Mà ăn luôn không? Ăn luôn thì hơi căng nhá, ăn luôn thì hơi căng nha BLG. Ăn luôn thì hơi căng nha. Ăn luôn đấy. Là sao? Copy tốc biến Onin vào vị trí của On, R vào vị trí của Scanner tốt. Rồng có lẽ thuộc về bên phía Weibo Gaming, nhưng mà tự tài nguyên của họ bỏ ra rất là nhiều Sehu R vào để lấy áp lực. Sehu R vào vị trí của EL. Sehu xử lý tốt ác, ép được 2 cái tốc biến từ 2 chủ lực mà Lai đang bắn. Lai góc ác đấy. Nhưng mà con Renata đâu? Góc này được con Renata làm gì có được. Lai đánh ác. 20 ông BLG chôn BL luôn á. Nghĩ là cái đội hình này nha, nhìn đập pha mấy pha đầu tiên đánh đúng rất là mượt luôn á, nhưng mà cái lại chôn rồi. Là cái ông BLG ý là nhìn nó cấu máu, kiểu tưởng cái mindset nó rất là rõ ràng, pha này tao chỉ ta cấu máu thôi, bỏ con rồng đi. Tại vì tầm này đánh làm sao lại đội hình như thế Weibo Gaming. Ý là kiểu thì đơn giản là để nó ăn rồng xong rồi mình lấy máu xong rồi mình farm tiếp mấy thứ ấy. Nhưng tại vì họ farm rồi họ để lính vô boss mà, nên là Wei sẽ đẩy lại xong họ sẽ nhiều lính farm hơn, tempo của họ sẽ tốt hơn đấy. Đánh xong mất hết luôn. Cái mindset team fight nó rất là chả biết là đang làm gì luôn á, chả hiểu sao phải đánh cái pha rồng gió đấy luôn.
Không có thằng nào đứng nào cả là cốc thôi, đừng có đánh rồng thôi. Team họ đang tele các kiểu để ôn in rồng rồi, nhưng mà mình vẫn tự tin đánh. Meant that On couldn't actually go forward. They get the knockout on the jungler, and then Xiaohu has been criticized for this Yone, but it was crucial here. He forces Elk back, keeps people out of position, and it means that they're able to turn around back on towards Bin and deal with him. Exactly, and by the time Bin actually arrived, Xiaohu is snapping back. Tarzan is still there defending. Là mình không đánh rồng thì thôi, cũng chả hiểu Tham BLG đánh đội hình 2-3 pháp sư mà đi đánh rồng luôn đấy. 3 pháp sư đi đánh rồng. Pushing back these AD carries. Well, they don't have the formation around them, and On was so low on health and so out of mana, it felt like before the fight even started. I don't even feel like there was a backline in that fight, considering Bin was on the flank, and then một Shun thì just cút cái đội hình này thì thủ má đánh đúng. Thực sự thì APL đánh đội hình pháp sư thực sự là may đánh ấy. APL kiểu không thể nào đánh pháp sư được luôn. Là một cái pha nhìn macro nó rất là dễ thế. Rồng gió, mình có 2 rồng. For the next minute and 45, pushing towards the tier 2 here in the top lane, while Xiaohu splits over in mid. And this is desperately needed for Weibo, because trying to get access to these towers is incredibly difficult. As Fate's call used there, Elk has been focusing down Crisp so often, trying to pop this support. Cái đội hình pháp sư có thể thua cái đội hình này thì chỉ là kiểu chắc chắn là không thể nào đánh được pháp sư luôn đấy. Flash for the counter strike. They're going in after Xiaohu. The Impale doesn't find the target. Xiaohu's getting away. Đấy, pháp sư rất là sợ bị mở, rất là sợ cánh đối phương thì nó đánh đỏ, nhưng là cánh của mình bú. Đội hình đối phương cứ Renata với con người lửa gặp mấy con pháp sư tham mà đánh. Excessive, but the point was made. Now Light trading with Knight as another piercing arrow flies through the sky. Chris tries to keep his AD carry protected, but BLG are Nhìn done. các kiểu các thứ rất là zone này nhìn giống thắng lắm, nhưng mà mai thắng ấy. Tầm này đội hình này không chơi được đâu. Trong cái này thả zone này cho Xiaohu nó khỉ xong rồi đi thua đường trong các kiểu các thứ. And now, you look at where the gold is, it's really all about Tarzan. So BLG are going to try to fight away from this brand. If he cannot be a part of the fight, you still have great opportunities. And Knight now, 260 stacks at this point. He's going to go past that. Once he gets towards the rapid fire, that is where it becomes a bit of a nightmare. But crucially, the Baron is now gone. That Red Bull Baron power play, you can see 20 seconds left on it. They don't crack mid tier 2. They don't crack top tier 2. Có mình đánh ác á, họ chỉ bị lỏ cái tham minh cánh thôi. Nhưng mà sau cái pha macro đấy họ cũng bắt đầu lắc đầu các kiểu các thứ, là kiểu họ biết họ muốn. Nhưng mà cái gọi là tỷ lệ thắng 100% trước những đội APL của WBG Gaming như vẫn còn đó. Những cái lựa chọn của họ rất là đúng với cái đội hình như này mà. Kiểu họ rất là cần dùng trong Canada và họ đánh đúng ấy. They kind of have to give you a bit of an angle, or they're just going to be slowly whittling you down. And I think that's why we can see the redemption starting to be built by Chris, realizing tầm này bên là không phải biết là đánh kiểu gì nữa. Đánh thì đánh được nhưng mà cần đối phương thờ lâu. Mà cái đội hình pháp sư mất cho mình là Baron, xong rồi mất cho mình là cái trụ một cái sự đánh được không? Tầm này nhìn con người lửa nó kiểu là nó hắt xì cái thiết thằng này. Con người lửa tắt răng này. Cái thằng nào chúng cái hiệu ứng lửa xong rồi ra là chết tắc à? Không cứu được tại vì không thể nào lên kháng phép được. Đối phương toàn tam vật lý mà. Mấy ông BLG bị tele thao. Này bị mất tốc biến. Đừng qua vào vị trí tầm phải đánh rồng free rồi. Tốt. Phía BLG làm gì đây? Đánh rồng người ta 4 năm, khi đấm mình như con nó cũng chẳng cần 5 năm nữa rồi. 4 năm luôn đó. Nicely done from Weibo. Now fate sealed. Xiaohu wanted to go in on Elk. Instead he gets slammed back into the ground with a bomb. Xiaohu trốn dữ. Không chết luôn. Không chết luôn. Lại đấy là full spell của Elk không chết.
Bao giờ Eo xử lý lỗi à? Phải dùng chiêu mid thì mới có thể thành như thế, không đủ đam chứ. Cô tôi nghe 2 độ rưỡi lại bay vào người làm sao mà sống được. Thì thành cái gì thì Eo mất 2 spell trước nữa Baron tầm này ta đánh Baron free nữa. Người lửa cái ta đam Baron đúng dễ lên zone này, đam Baron cũng dễ tại vì nó có cái E để cái áp lực. Con Scanner này đúng kiểu hát gì cái chết rồi. Còn Scanner lên đồ rất là tham, rất là không hợp lý. Mà cái này nhưng mà Scanner thức tướng rất là khó. Tổng nói vấn đề đó là con Scanner rất là sợ con nhiều người lửa ra rất là khó đánh. Đội hình đối phương thì phối hợp cho con người lửa rất là đẹp. Hai đấu sĩ copy rồi này mấy thứ. Nhưng thì con người lửa với con Redata đi đường rất là khó. Sẽ gặp vấn đề từ đầu ra đất nhưng mà họ xử lý từ đường tốt. Absolutely going toe to toe with them here. They've evened out the dragons. They obviously still have that grub advantage, and the gold is in their favor. You watch games from this year, but did you watch anything that happened to be played in Busan, Korea about a year? Này bon ta ăn luôn tức là gì nhá. Rồng không tốc biến, vào đất không tốc biến thì bốc cái gì? Hôm nay chỉ đơn giản là cố gắng cướp né xuyên, ha đấy kiểu đấy. Không cướp được thì cũng phải cướp ấy, không là phải thêm câu phải cướp đấy. Ok, xuyên không có mắt tím, xuyên không có mắt tím. Một tham mình rất là quan trọng, cần cắm mắt tím nhưng mà On phải ra cắm mắt tím chứ On không thể nào chọn vị trí được. Bin là đây để cắm mắt tím cho đồng đội. Thấy được nhưng mà Bin bị mở, Bin Bin chạy được. Baron reset. Nhưng mà đội phải quên bỏ ra rất là nhiều từ phía của BLG. Nếu cái bộ mình thì mất cho mình là chiêu cuối của Redata mà thôi. Đấy, xuyên. Sao vừa rồi BLG hoàn toàn có thể ôn in mà. Họ có cho mình Redata mà. Đó, Chaho bị Bin tóm lại. Tốc biến R được vào người, tốc biến né đi. Thế là sao rồi cái mình nó không in vào Baron ta? Tự nhiên lại có Baron free. Cái bộ mình nó không chủ động chọn vị trí á. Mình ép Baron mình phải chủ động chọn vị trí á. Những người như kiểu là Kaleta hoặc là người này bắt đầu phải chọn vị trí trong Baron á. Thằng nghĩ bộ mình nếu mà muốn đánh á, muốn gọi là ép Baron để đánh thì nên chọn vị trí từ con người lửa cũng như đó là con Kaleta. Hai con này chọn vị trí rất là dễ tại vì đội hình đối phương hết tốc biến rồi mà. Làm sao có thằng nào ép được vào con người lửa với con Kaleta đồ như thế này. Nhưng mà họ đánh quá an toàn á. Đánh an toàn thì đơn giản là lựa chọn dễ hơn thôi. Lựa chọn đó là Onin Baron xong rồi trừng phạt với cái con Kaleta. Rất là dễ đánh. Cứ xong chẳng biết là cái con người lửa nó đi vòng hay là con Kaleta đi vòng thì bên phía BLG chơi kiểu gì nữa. Cái pha vừa rồi thì các kiểu bầu và rắc để CC rắc rất là nhiều. Nhưng mà mấy con Kaleta với con người lửa nó đâu có gây đam đâu. Tại vì bị những áp lực cầu máu từ con rồng cũng như là con Varus mà. Xong rồi đánh hồi bị cầu máu thành thế thua luôn. Đánh đang thì thắng xong thành thế thua luôn, không phải chạy xong cũng không chạy luôn, chạy kiểu chạy chiêu chạy thôi đấy kiểu đấy. Vị trí của rồi vị trí Poppy nằm được hay không? Đội hình pháp sư chỉ đúng khó chịu thôi. Tham minh rồi thì hình phiếu cái binh nó dễ đánh hơn hẳn đó, nhưng mà nó fail rồi nên là nó cút rồi. Cũng xe hồ cũng xe hồ. Cái pha tới đâu liên quan tới xe hồ đâu. Ý là mình bị cầu máu mình vào thế thua thì mình phải chạy. Và chạy thì phải gọi là chạy cùng nhau để gọi là cover nhau để back về. Chạy như kiểu gọi là chạy. Đấy, hết. Xong rồi thằng nào muốn chạy thì chạy, thằng nào không muốn chạy thì ở lại. Meanwhile, down here in the bottom lane, you can see that tier 3 turret collapsing there to the minion wave. Được thì đội hình pháp sư bên phía BL cả nó cũng không có kinh nghiệm gì nhiều á. Những cái pha vừa rồi nếu mà đánh Kaleta với người lửa mọi người đánh bọc nhá mọi người đi vòng luôn đó, mọi người đi vòng bồ đỏ, nói chung là rất là dễ tại vì mình đam Baron rất là nhanh nên là mình chọn vị trí cực kỳ dễ. Bạn đánh một hồi bạn đánh con người lửa, bạn đứng ở trên này, đứng ở bãi golem người ta cũng được luôn á.
Nhưng đấy là chả biết đối phương đánh kiểu gì luôn, không có tí cơ hội đánh luôn á. Bạn cứ đứng cụm lại với nhau xong rồi bị người ta cầu máu, chả biết là làm gì. Cái này thì hết spell rồi, phải trụm thôi. Cái ta không tốc biến, người lửa không tốc biến thì phải trụm, đúng rồi. Cái đoạn vừa rồi mình ép Baron chọn vị trí nó dễ như thế mà không chọn. Nếu WBG có thực sự là vẫn đang cương ở đây không? Vẫn đang cương ấy. Bỏ vào thôi. Rồi, WBG không có spell, bắt buộc phải vào on ở đây bị tóm lại, nhưng mà on tầm này giết hay không thì cũng không quá quan trọng. On sẽ phải nằm xuống rồi tốt tại vị trí của Xuyên, không khăn giải thuật được nha. Tao rồi là có hiểu khăn giải thuật rồi nhưng mà không khăn được. Bin lao vào, Bin vẫn câu được, Bin sẽ sắp hồi E được, nhưng mà Bin sẽ phải nằm xuống ở đây. Sao giờ không một đường dưới, các bạn ở đội hình này hiện tại là không có quá nhiều đam phép, nên là vị trí của con Poppy này câu giờ đúng phiền luôn á. The fight from BLG was so separated. On gets caught, but Bin dives in the second he does. They just don't have the damage to try and finish off the Weibo members that are in front of them. So Weibo get the kill lead. They break a tower as well, and they're shown that they are not out of this game yet. I mean, so much credit to Xiaohu and Bree. They have a very difficult game to play here where they have to work as the primary engage. They're making it happen. It's scrappy, but it's being pretty effective. Especially for Xiaohu on a champion he's been criticized on this summer. Yone was not his pick, it was the banana combo, but he is diving in onto BLG so effectively, having great moments to understand when he needs to pop back, hopping in onto kill on, but you can see here BLG just don't have the damage to kill Breathe. The fact that the Yone's gone backwards means that they're able to turn on towards Bin as well, and Bin just doesn't have the damage to take on Weibo. No, and I mean, in a number of these fights, we're seeing Bin on kind of a little of these solo missions, right? Yeah. You know, he's over there without the support of the rest of his team, and it's just not going to work out. It cost him his flash, it cost him his Zonias, and he ends up going down anyway, as he couldn't take down Tarzan, didn't even get Tarzan's flash either. Tại là mình hơi nhiều giáp, nhưng mà con rồng thì mặt nạ thì ma con rồng lên đồ ác ấy, biết chơi dữ này. Không nghĩ đội mình muốn thắng thì một là người lửa đi bọc, hai là Kanata đi bọc, mà kiểu đi gọi là đi một mình một cánh luôn á, đi một mình một góc luôn á, chứ đừng có chụm vào nhau như cái pha Baron vừa rồi. Cái pha Baron vừa rồi thì thật sự là không bao giờ được đánh cái kiểu đấy luôn. Cái vấn đề đó là đội hình đối phương pháp sư nên là mình phải đi bọc á. Mình cứ chụm lại với nhau để ăn pốc, cúc người lửa cúc thì dành cái gì đấy. Ở đây nằm xuống lao vào hơi gì nhưng mà rồng vẫn đang bắn được. Mấy ông WBG binh chứ, WBG binh thắng kiểu gì đây? Con rồng với con rắc hơi mạnh. Nhưng kéo đến tham bên này thì bên phía WBG binh nó sẽ khó đánh hơn hẳn. Các ta vẫn chưa chết. Smolder is flapping all over Weibo Gaming right now. Very lucky that he didn't manage to get over that wall, because that could have more dead members of Weibo Gaming. But Xiaohu is trying so desperately to claw these fights back, but it's so difficult when the Smolder is this strong. It is really, really hard. I mean, he's got the Leandries done now at this point. Này, bắt đầu chỉ Tarzan, nhưng mà ở vị trí thật sự không quá đẹp. Ôi, ở vị trí của cây này tốt, người mạnh nhất từ vị trí của bên phía BLG lấy máu chứ cây này mà phun máu thì mai đánh. Xiaohu cứu cánh tốt, Ôi, ở vị trí của eo không tốc biến. Bin bay vào có đồng hồ, có các kiểu các thứ. Ở tham minh xong hồi E lại. Màu nó hơi sáng, không chả biết là ai chỉnh độ xấu vậy. Thế là kiểu cái màu này nó bị xét chứ nhớ là trước là gì để đâu để màu đâu. Ok mọi người, bên phía của mình đâu ơi, Baron có cho mình là tốc biến từ vị trí của Tarzan có làm việc hay không? Oni là vị trí của on ở đây chạy được và sẽ mất rất là nhiều tài nguyên. Hiện tại Jack vẫn đang đẩy đánh quá khó chịu bên phía BLG, bên phía của mình bắt buộc phải Oni Baron. Hiện tại Kaleta của họ không có spell, Kaleta của họ né được chiều, né được rồi, rồng của họ có chơi game được hay không? Rồng phải làm một cái gì đó. Con rồng tầm này cái thế này được thế đúng end game nó BLG mình chắc chắn là cúc rồi. BLG mình thì làm sao mà đúng phương toàn cầu máu mà mình cứ rồi ăn được Baron rồi, xem chạy cái gì đây. Kaleta mọi người nhìn Kaleta chạy cái gì. Kéo lên, cứ bắt kéo xuống chứ, kéo lên. Mà nó không thèm tên lên đánh nhau luôn nhỉ.
Có Baron ép được vị trí của WBG Gaming. Có lẽ là lựa chọn tốt cho họ hay chăng? Chứ không ăn Baron thì đội bên phía đối phương mắc Baron rất là dễ. Yeah, barely in time, and now Dragon Soul is going to be spawning here in 20. Shahu's dead for 40. Lights dead for 40. They just want to try to end the game. Muốn end game từ phía BLG liệu có quá tự tin hay không? 5 người đối đầu với 3 người bên phía đối phương và có Baron. Tôi nghĩ hình như hơi khó end đấy thôi chứ. Có Bobby này có thật sự chết được không? Muốn end game từ phía BLG hơi vội rồi. Tốc biến E vào khu vực và câu kéo được. Mà không có đam, rồng vẫn đang đam vào vị trí của Poppy. Không có lính nhưng mà có lính đường giữa chứ. Poppy nhảy vào end game đấy chứ. Là đã thắng đông không? Ok. Làm tí đằng. Là kiểu LPL nó chả có một cái gì về cái gọi là đội hình pháp sư luôn á. Một bên đánh đội pháp sư đúng rõ. Pháp sư thì đánh nhau với đội hình đối phương ở cái Tham dòng 3. Kiểu ý là đội hình pháp sư đánh cách đánh team fight của nó là cấu máu. Đội hình pháp sư đi mở rộng bên phía BLG. Xong rồi bên phía BLG đánh đội hình pháp sư, bên phía WBG Gaming có những cái thế ép Baron để bọc này nọ thì không bọc, cứ đánh Baron thôi. Cái đánh Baron cũng được tại vì họ có Creta, họ có thể chắc chắn là mình sẽ trừng phạt được á. Mà Abaddon thì cũng không ăn, bọc thì cũng không bọc, chả biết là làm gì, xong đánh hồi đối phương Abaddon luôn. Kiểu FPL đang gặp cái vấn đề gì với cái đội hình là sao? Nhưng cái lỗi mà hai đội mắc phải trong cái game vừa rồi nó hơi nhiều. Nhưng lỗi thì ai thể mắc phải ấy. Mà các bạn là tỷ lệ mắc lỗi nó nhiều quá. Lỗi mắc phải rất là bình thường. Install any official LoL esports mod from GX Store to unlock bonus content and features. Browse the collection and choose a mod. Open GX Corner and scroll to the Riot section with a brand new co-streaming hub. Set your language and choose a stream. Only on the browser for gamers. Only on Opera GX. Bốn đội bán kết thì Tiêu An đi cho chết hả anh? Tiêu An gặp đối thủ hơi yếu. Dạ Tiêu An mạnh thì mạnh nhưng mà đối thủ của họ hơi yếu. Ý là cái vế đầu tiên nó không đâu liên quan đến vế thứ hai đâu. Nhưng thì Tiêu An gặp TNT coi như nào đó. Phong độ hiện tại của Tiêu An, nhưng thì các bạn là cái phong độ hiện tại của TNT nó hơi gặp vấn đề ấy. Rừng của họ nó hơi đang tụt phong độ ấy. Người ta này thì Tiêu An nó mạnh nên là chắc chắn là không thể tính được những cái trận từ bên phía LCK rồi. Mấy ông bèo cái này cũng chả biết ta làm cái gì đấy. Giờ pick một đội hình rất là LPL luôn á, đi đường và pháp sư ấy. Không, thật sự đánh thì nó cũng khó nói. Chat thì bây giờ rất hợp lý rồi. Nhưng hiện tại để đây, để ở dưới đi. Xong rồi lúc ăn pick thì che đi là hợp lý đúng không? Tôi nghĩ thế là hợp lý ấy. Đi thêm một để đâu nhỉ? Không biết đâu.
Để dưới cam, cái góc dưới cam nó che cái spell cũng như là che mấy cái mặt của con tướng nó ở bên phải. Cái con tướng bên phải với cái spell có thể bị che. Nhưng để đây xong rồi bắn bích nó che xíu tắt điện được. Game đấu thì mặc dù BLG thắng nhưng mà cái lỗi nó hơi nhiều, không phải game đấu hoàn hảo ấy. Nhưng vì BLG Gaming cũng có những cái màn thể hiện nó rất là tốt, khả năng đi đường của xéo hu, xong rồi cái khả năng đổi đường rất là tốt trong cái kèo Caleta với Varus Nico như vậy. Mà nếu mà đánh đúng thì cảm thấy gần như BLG Gaming chẳng có tí cơ hội nào nữa đấy. Thì đơn giản là đứng ở cái bụi bên trái, không chả phải nữa. Đứng bụi bên trái nên mà họ được không vào rừng mình thì cũng thế rồi. Đánh đổi đường của đấy thì chịu rồi. Tương tự bên làm rất tốt đó, không cần là bùa đỏ bên phía đối phương, đổi đường hợp lý, xong rồi vào cái thế đổi đường liên tục. Nên mình đánh đổi đường ác. Cảm thấy cái game vừa rồi thì bên phía của Weibo Gaming thực hiện được nhiều hơn á, họ có cơ hội thắng nhiều hơn. Những cái pha macro của họ một cái pha hơi lỏ thôi, nhưng mà kiểu cái vấn đề nó liên quan đến đầu game ấy, đầu game bạn xử lý macro đội hình ban pick cũng như đó là đổi đường mấy thứ rất là tốt. Nhưng mà cái mặt đó là đội hình của bạn trong cái pha Baron, cái pha Baron 2 đúng lỏ rồi đấy. Đội hình đối phương thì toàn pháp sư, xong rồi chả có tí thằng nào gây áp lực bọc gì cả. Một là người lửa đi bọc hay là Kanda đi bọc để còn là mở ra cái thế trận dễ anh hẳn chứ. Còn không thì cứ ôi Baron rồi. Ôi Baron ăn xong rồi thì canh chạy. Copy rồi Galata E dễ mà. Còn về mặt BLG thì chỉ chả thấy game bây giờ làm cái gì nữa. Chả thấy làm gì nữa. Giờ nó có vô game xong rồi đối phương thật đâu thắng đấy. Không thấy làm cái gì cho game bây giờ. Nhưng thì đội hình họ cũng thế mà, đội hình liên quan tới thắng đường mấy thứ. Nó rất Nico mà. Những pha họ thắng toàn những pha đối phương thật đâu nặng mà. Macro tham mình cánh lò xong rồi pha Baron 2 đối phương tự đấm vào mình.
là hai đánh cái đội hình Smolder với Valvet với cả Nico xong rồi cứ đứng đấy đánh rồng thôi. Thì thường là cái thằng đánh rồng nó mới thằng bên kia chứ. Nếu mà cái thế đấy thì con Jack nó cứ đẩy xong rồi nó kéo lính về nó farm. Ra đứng đẩy xong thì ra gây áp lực. Con Nico thì đứng ở đấy có khi đứng có đoạn đứng đắp đỡ hoài khi bách về được luôn đấy chứ. Dùng Smolder đi với zone này vậy á. Smolder đi với zone này ngon mà. Thế vừa rồi thằng không coi chọn đi đường á, còn đây là một là con data ra bên mình thì chắc ra con rắc của mình hơi vô dụng á, con data của họ rắc nên là cái kèo nó bị ảnh hưởng một xíu. Cái kèo đấy thì con dòng là một con zone nó không chơi lên được á. Thì công nhận là cái pha ở đường đấy về phía của mình ác hay chứ. Kiểu họ hiểu kèo á, cái kèo zone với dòng chọc nghĩ đổi đường nó rất là lợi thế luôn á. Con đổi đường giúp cho con zone đầu game nó sẽ gọi là vượt qua được cái giai đoạn đầu game level 1 level 2. Trong level 3 rất là dễ đánh rồi. Các bạn cái level 1 level 2 đối được con dòng khó đánh lắm. Well, what a treat. We got to see the premiere of the official Ambessa music video. It was, wow, it was badass. It was cool. We're going to talk about the game as well. It started off with a wolf, and we've got a bit of a Romulus and Remus situation in the LPL bout between BLG and Weibo. And I got to say, just generally, I am really, really happy with the quality of that first game. Coming in, you know, coming You're surprised. No, yeah, because I didn't have a lot of faith in Weibo. I think that BLG also took a lot of risks with that first draft. And in the mid game, it looked like it might not have worked out. But by the end, I still don't know if they're going to take the risk again. But BLG got there with some trials and tribulations. Yeah, they give up the Yone. I also think it was really interesting to get to a point in the game where both teams didn't really know how they were going to engage fights. So we had a return of the crisp Renata flanking. It's sick. We had Bin trying to find some really crucial flanks. And those team fights were going when Weibo were